Xin chào toàn thể chị em và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cho chị em các bạn công thức cũng như cách làm món nem rán hay còn gọi là chả giò Sài Gòn nhé. Thì để món nem rán chả giò luôn được vàng giòn, thơm ngon, để được lâu nó vẫn giòn thì cũng có vài cái mẹo nhỏ nhỏ. Thì video hôm nay mình sẽ chia sẻ cùng chị em các bạn nhé. Bây giờ mời chị em và các bạn cùng vào xem video. Và đây là những cái nguyên liệu cơ bản để chúng ta làm cái món nem rán ngày hôm nay. Và mình có để chi tiết ở trong phần mô tả, chị em có thể vào đây xem để chúng ta tiện theo dõi video hơn. Chúng ta sẽ bào sợi cái phần khoai môn và cà rốt này chị em các bạn nhé. Thì làm nem rán Sài Gòn hay là chả giò Sài Gòn thì thường mình hay cho cái khoai môn và cà rốt này vào chị em các bạn. Ngoài ra thì mình còn cho thêm đậu xanh rang vàng lên nữa chị em các bạn ạ. Đậu xanh kết hợp với lại khoai môn cà rốt vào khi mình chiên lên cái món nem của mình ăn rất là thơm là ngon. Nó có cái độ bùi béo kết hợp với rau củ, mà đặc biệt là nó không có bị ngán nha chị em các bạn. Cái phần nấm mèo này thì chúng ta cũng thái sợi ra chị em các bạn nhé. Thì có nơi gọi là mộc nhĩ chị em các bạn. Thì cái này mình cho vào trong món nem thì khi mình ăn món nem của mình nó có cái độ giòn cũng rất là ngon luôn. Số lượng thì chị em các bạn cũng không cần phải sử dụng nhiều đâu nhé. Với khoảng mức nửa ký thịt thì chị em các bạn chỉ cần sử dụng cho mình khoảng 50g nấm mèo chưa có ngâm nước nhé. Nấm mèo còn khô đó. Như vậy khi mình ngâm nước ra thì nó nở ra cũng rất là nhiều rồi đấy chị em các bạn. Phần hành lá này thì mình cắt nhỏ nhỏ ra là được chị em các bạn nhé. Mình cho thêm hành lá vào để cái món nem rán của mình nó được thơm hơn. Ngoài ra thì mình còn có sử dụng hành khô và tỏi nữa. Thì đối với món nem chả thì còn phải có thêm tỏi và hành này chị em các bạn ạ. Hành tỏi để cho vào nem thì chị em các bạn nhớ chiên cho vàng lên nhé. Như vậy thì khi mình cho vào nem món nem của mình nó được thơm ngon hơn. Nếu chúng ta mà để cái hành tỏi còn sống tươi mà cho vào trong cái phần nhân thì khi chúng ta chiên nem lên chúng ta để một lát thì cái nước còn dư lại ở trong phần hành tỏi nó sẽ rửa ra, nó làm cho cái món nem của mình nó bị ỉu đi đó. Như vậy thì cái món nem của mình nó không được giòn lâu nữa đâu chị em các bạn nhé. Rồi mình chiên cho nó vàng như vậy là được rồi đó chị em các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ tách riêng cái phần lòng trắng và lòng đỏ trứng gà này ra chị em các bạn nhé. Phần lòng đỏ thì chúng ta sẽ cho vào để chúng ta ướp chung phần thịt. Thì xem tới đây rồi chắc chắn một số chị em sẽ hỏi là tại sao lại phải tách riêng ra như vậy. Mình tách riêng ra để mình đánh cho phần lòng trắng trở lên cái dạng bông kem đó chị em các bạn. Làm như vậy thì khi mình cho vào phần nhân mình trộn đều lên thì cái món chả giò của mình khi chiên lên nó sẽ có cái độ giòn xốp và ăn thì nó rất là ngon và nó giòn được lâu hơn đó chị em các bạn nhé. Thì đây là cũng một cái mẹo nhỏ mà mình cũng muốn chia sẻ cho chị em các bạn để chị em các bạn làm cho gia đình thưởng thức món chả giò Sài Gòn nhé. Mình sẽ đánh cho bông kem như vậy là được rồi chị em các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho vào phần thịt để mình ướp luôn. Mình sẽ ướp vào đây là 1 thìa canh hạt nêm, 1 thìa cà phê bột ngọt, 1 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh dầu hào chị em các bạn nhé. Và mình cho vào đây thêm 2 thìa cà phê tiêu bột. Mình cho thêm tiêu bột vào để món chả của mình được thơm hơn đó chị em các bạn. Và mình sẽ cho hết cái phần hành tỏi lúc này mình phi vàng vào nhé. Bây giờ thì chúng ta trộn cho đều để cho tất cả cái gia vị nó thấm đều. Cuối cùng thì chúng ta cho đậu xanh rang vàng vào. Thì để cái nhân cho được ngon hơn thì chị em các bạn nhớ ướp cho mình khoảng 30 phút ở trong ngăn mát tủ lạnh nhé. Thì bây giờ chúng ta sẽ đem nhân ra và trộn chung đều với phần rau củ lúc nãy mình thái ra đây chị em các bạn này. Mình trộn đều rồi thì mình sẽ chuẩn bị đi gói phần nem chị em các bạn nhé. Chị em các bạn muốn sử dụng cái loại vỏ bánh nào cũng được để chúng ta gói nem. Tuy nhiên mình thì thường hay sử dụng cái loại vỏ bằng chả ram đó. Thì khi mình chiên cái vỏ chả ram nó có cái màu đẹp này. Với lại khi mình ăn mình thấy cái vỏ chả ram nó cũng rất là ngon chị em các bạn ạ. Thì phần nhân chị em các bạn cũng đừng sử dụng nhiều quá. Nếu mà nhiều quá thì khi mình chiên nó cũng lâu giòn với lại cũng ăn nó dễ bị ngán. Chúng ta gói nem thì chúng ta gói đừng có chặt tay quá nhá. Chặt tay thì khi mình chiên nem nem nó dễ bị vỡ ra chị em các bạn.
Để cho nó có độ gắn kết thì chị em các bạn có thể là sử dụng lòng đỏ trứng gà này, hoặc là pha một chút bột mì để chúng ta gắn lại như thế này, để lát nữa chúng ta chiên nó khỏi bị bung ra đây chị em các bạn. Thì gói nem thì bạn nào mà tay khéo tay thì chúng ta gói nem thì đẹp hơn nhá. Còn mình thì cũng không được khéo tay lắm đâu chị em các bạn ơi, nên cách gói của mình thì nó chỉ là minh họa để cho chị em các bạn thôi, chứ thực ra mình gói không có đẹp nhé. Nhưng mình bảo đảm rằng cách làm của mình hôm nay món nem rất là ngon và rất là giòn đấy chị em các bạn này, và giòn được lâu thì mình cũng muốn chia sẻ hết tất cả những cái kinh nghiệm cũng như những cái mẹo bí quyết để cho chị em các bạn làm món nem rán Sài Gòn luôn được ngon miệng và thành công nhá. Chị em các bạn xem video thấy video của mình hay thì nhớ cho mình một lượt like, một lượt đăng ký và một lượt chia sẻ ủng hộ mình. Mỗi cái lượt nhấp chuột của chị em các bạn là nguồn động viên rất lớn đối với mình, và cũng giúp mình ngày càng có những cái sáng tạo và có những cái video hay hơn. Và đây là những cây nem mình đã gói xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đi chiên chị em các bạn nhé. Lượng dầu sử dụng để chiên nem thì chúng ta sử dụng nhiều một chút chị em các bạn nhé. Như vậy thì khi mình chiên nem, nem nó sẽ chín đều hơn và cái vỏ nem nó sẽ vàng và giòn hơn. Thì để thử cái nhiệt độ dầu thì chị em các bạn dùng đũa mình thử, nếu sôi tăm lên như vậy là được nhé. Mình cho nem vào để mình chiên. Thì nhiệt độ chiên ban đầu thì chị em các bạn sử dụng tầm khoảng 120 đến 150 độ C nhé. Thì chiên nem thì chúng ta sẽ chia ra hai giai đoạn chiên. Chiên lần đầu thì mình sẽ chiên cho cái nem nó chín khoảng mức 70%, rồi mình sẽ vớt nem ra và để cho nó nguội, cho nó ráo dầu, rồi mình mới đem vào mình chiên lần hai. Mình chiên như vậy thì nem của mình sẽ bảo đảm nó chín đều và cái vỏ ngoài luôn được vàng giòn và nó sẽ giòn được lâu hơn đó chị em các bạn nhé. Thì đây cũng là một cái cách để cho chị em các bạn chiên nem cũng như chiên chả giò hàng ngày mà chúng ta muốn món chả giò cũng như nem rán của mình luôn được vàng giòn nhé. Chị em các bạn nhớ là chiên với đầu tiên này thì chúng ta chiên cái mức lửa trung bình thôi, nhưng khi chúng ta chiên lần hai thì chúng ta cần phải mở nhiệt lên cho nhiệt độ nó cao hơn, để khi mình chiên nhằm mục đích để cho cái vỏ nó vàng giòn cũng như nó tiết hết cái dầu ra ngoài, để khi mình vớt nem ra đó, nem nó không có bị ngậm dầu, thì khi mình ăn nem nó không có bị ngán và nem nó cũng để được lâu hơn đó chị em các bạn nhé. Đấy, nem chúng ta chiên hơi ngả vàng rồi chúng ta sẽ vớt nem ra và để cho nó ráo dầu và nó nguội một xíu chị em các bạn nhé. Rồi mình sẽ cho vào để mình chiên nem lần hai. Thì làm nem rán hay là chả giò Sài Gòn, chị em các bạn có thể làm với số lượng nhiều để chúng ta cất, chúng ta ăn dần. Thì chúng ta chưa có chiên thì chúng ta cho vào trong hộp, chúng ta đậy nắp kín lại và cho vào trong ngăn đá. Chúng ta bảo quản, khi nào chiên thì mình đem ra mình xả lạnh tự nhiên, rồi mình khi nào hết lạnh thì mình chiên nem bình thường chị em các bạn nhé. Làm như vậy thì chúng ta sẽ không mất thời gian để gói nem nhiều lần mà vẫn có nem rán để ăn hàng ngày nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chiên nem lần hai chị em các bạn nhé. Thì chiên lần hai này thì chúng ta sẽ chiên với thời gian ngắn hơn, và chúng ta để ý chúng ta trở nem thường xuyên nha chị em các bạn, để cái nem của mình nó được vàng giòn tất cả các mặt, thì cái món nem của mình khi chiên ra nó có cái màu đẹp cũng như nó giòn đều hơn. Đấy chị em các bạn để ý khi nào cái nem của mình nó nhẹ và mình gắp ở cái đũa nó cảm thấy nó sột soạt nhiều lên rồi cái vỏ nó ngả vàng như vậy thì chúng ta sẽ vớt nem ra nhé. Khi chúng ta vớt nem ra chúng ta để nguội thì cái vỏ nem của chúng ta nó lại vàng thêm nữa. Còn nếu chúng ta để nó hơi xém đi rồi thì chúng ta vớt ra thì nó sẽ hơi bị cháy đấy chị em các bạn, ăn nó sẽ không ngon nhé. Thì cách làm nem rán hay là chả giò Sài Gòn là cũng rất là dễ. Chị em các bạn chỉ cần xem qua cái video của mình hôm nay thì chị em các bạn có thể làm được cái món chả giò Sài Gòn cũng như nem rán thành công nhé. Thì món nem này chúng ta có thể ăn chung với bún này, chấm vào nước mắm chua ngọt thì cực kỳ ngon luôn chị em các bạn. Mình cảm ơn chị em các bạn đã đón xem video. Xin chào và hẹn gặp lại chị em các bạn trong những video tiếp theo.